Huyệt thần đường BL44. Vị trí huyệt thần đường BL44 nằm ngang mức bờ dưới mỏm gai T5, tương ứng khe T5, T6. Trên đường bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng ba thốn. Cách lấy huyệt. Xác định vị trí của T5. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai đốt sống cổ C7 thường nhô cao nhất, dễ sờ thấy. Khi cử động cổ, gập, duỗi hoặc xoay, mỏm này di động theo các đốt sống cổ phía trên. Đốt sống ngực T1 nằm ngay dưới C7. Mỏm gai T1 hầu như không di động theo các cử động cổ. Từ C7 đếm xuống qua 4 đốt sống để đến với mỏm gai T5. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai thường đồng mức với mỏm gai T2. Đếm xuôi xuống, mỏm gai cách 2 đốt sống phía dưới là T5. Hoặc xác định góc dưới xương bả vai, thường tương ứng mức T7, rồi đếm ngược lên để xác định T5. Xác định đường bả, đường ngửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đường giữa lưng, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đường giữa lưng 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đường giữa lưng, nằm ở nửa khoảng cách từ đường giữa lưng đến bờ trong của xương bả vai, tương ứng 1,5 thốn. Xác định huyệt. Từ khe T5, T6, bờ dưới mỏm gai T5, xác định đường ngang tham chiếu. Giao điểm giữa đường ngang này và đường bả là vị trí huyệt thần đường BL44. Neo điểm. Huyệt thần đường BL44 nằm trên đường bả, cách đường giữa lưng 3 thốn, ngang mức khe mỏm gai T5, T6. Cùng ngang. Hai huyệt cùng nằm ngang với huyệt thần đường BL44 ở mức khe mỏm gai T5, T6, theo thứ tự từ trong ra ngoài. Thần đạo GV11 trên đường giữa lưng. Tâm du BL15 trên đường nửa bả. Phía trên, huyệt cao hoang du BL43 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T4, T5, cao hơn huyệt thần đường BL44, một khe mỏm gai. Phía dưới, huyệt y hi BL45 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T6, T7, thấp hơn huyệt thần đường BL44, một khe mỏm gai. Ấn chứng. Tại vị trí BL44, có thể cảm nhận một vùng mô cơ dày của lưng trên, nằm giữa khối cơ cạnh cột sống và vùng vai, bả vai. Tác dụng và chức năng chính. Điều hòa khí huyết vùng ngực, thông lợi khí cơ. Giúp khai thông khí trệ tại lồng ngực, cải thiện tuần hoàn khí huyết, giảm cảm giác tức ngực, đau ngực và khó chịu vùng ngực trên. Khu tâm hỏa, an thần định trí. Hỗ trợ thanh tâm nhiệt, làm dịu thần trí, giảm trạng thái kích động, lo âu, bồn chồn và rối loạn cảm xúc do tâm bất điều hòa. Tuyên phế, lợi khí, cải thiện hô hấp. Giúp khai mở lồng ngực, tăng khả năng hô hấp, hỗ trợ giảm ho, hen suyễn, khó thở và viêm phế quản mãn tính. Thông kinh hoạt lạc kinh bàng quang vùng lưng trên. Khai thông tắc nghẽn dọc kinh bàng quang, giúp giảm đau cứng vùng lưng trên, liên sườn và vùng cột sống ngực. Thư giãn cơ vùng ngực, lưng, liên sườn. Hỗ trợ giảm co cứng, đau dây thần kinh liên sườn và căng thẳng cơ vùng thân trên,
cải thiện vận động và cảm giác dễ chịu vùng ngực.